Xin chào anh em, hôm nay bên mình trên tay bộ keycap là Pink Warrior anh em nhé. Bộ này thì sẽ có tông màu chủ đạo là hồng và trắng. Chất liệu là PBT và kết hợp với PC, kiểu in là double shot nhé, xuyên led mặt bên như thế này anh em nhé. Profile thì là cherry đây, rất là dễ gõ. Bộ này thì có tương đối đủ nút để anh em chơi các layout thông dụng, ví dụ như là có 5 pad để chơi full size này, cũng có cả ship ngắn để chơi 6575 này, chơi được cả TKL, có cả ISO Enter nữa. Đó, đây là tổng thể khi mà lên phím, rất là đẹp. Màu hồng với trắng này thì có thể kết hợp được với rất nhiều màu kit khác nhau. Đây là sẽ xuyên led mặt bên các cái ký tự như thế này. Anh em bấm vào hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.